chút đồ ăn nhẹ để cho đỡ lạnh thôi mới được. Ai mua đồ ăn nhẹ không? Đồ ăn nóng thổi đấy. Đây rồi, mình sẽ đi mua nó. Ai mua đồ ăn nhẹ không nóng thổi đây. Xin chào. Xin chào, bạn ăn gì? Tôi muốn ăn bánh cá nướng và một cái bánh bông lan. Ok. Bạn hấp cho tôi luôn cả một cái bánh bao nhân đậu xanh nhá. Ok. Giống mày. Đầu tiên là lấy cái bông lan này. Đấy không? Xong rồi lấy cái đấy từ từ. Wow. Xong rồi từ từ. Ok. Bỏ đồ ăn vào đấy. Đã ăn xong chưa? Tôi xong rồi, tôi sẽ để vào. Đây. Wow, to quá. Bạn ăn đi. Ăn thôi, mời cả bạn ăn bánh bao nhân đậu xanh nhá. Nào chưa còn. Thôi rồi. Rán cá, rán cá. Đừng bánh rán không. Ngon quá. Bạn ăn đi. Đây, cảm ơn bạn nha. Bạn vứt ra đây à? Không, tôi vứt rác này. Phải Ăn thôi. vứt rác ở đây rồi. Không để lại đúng vị trí. Cái gọi gì? Wow, bánh bông lan ngon quá. Với mình làm bánh chảy ấy. Bạn kéo đi. Mình không kéo được. Mình ăn luôn ngay bây giờ. Bánh cá nè. Ăn bật đấy. Bẹt. Bật đấy. Ok, no quá. Tính tiền cho tôi. Tổng của bạn thế 10.000. Ok, 10.000 bạn đây. Cảm ơn. Thì về thôi. La. Tạm biệt nha. Biệt.